All right, so in choosing a college, it's important to know the different types of universities there are. So there are two main types of universities. The first is research universities, and the second is liberal arts colleges. Đầu tiên thì chúng ta cần phải hiểu rõ các loại trường đại học khác nhau. Và ở Mỹ thì có hai loại chính. Đó là đầu tiên là những trường đại học mà có khoa chuyên nghiên cứu, và thứ hai là những trường đại học đại cương. Right, so first, I'm going to talk a little bit about research universities. So these are the most common type of universities. They're usually medium to large in size, so the student population could be anywhere between 5,000 students to anywhere to 100,000. Đầu tiên là chị Hương sẽ nói về những trường đại học mà có khoa nghiên cứu. Thì đây là những trường đại học rất là phổ biến, và thường số lượng học sinh của nó là sẽ từ vừa đến rất là nhiều, khoảng từ 5.000 học sinh, và nhiều nhất thì cũng có thể lên tới cả 100.000 học sinh. And some of the most well-known research universities are obviously the 8 Ivy League schools. So those are Harvard, Princeton, Yale, Cornell, Dartmouth, Brown. Oh my God, thank you. Cornell, Dartmouth, Brown, Columbia, UPenn. Và tất nhiên một trong những trường đại học mà có khoa nghiên cứu nổi tiếng nhất Mỹ đó là 8 trường Ivy League, bao gồm Harvard, Princeton, Yale, UPenn, Brown, Dartmouth, Cornell, and yeah. All right. But again, I'm going to say this again, but plenty of other good schools exist other than the Ivy Leagues. Nhưng mà chị Thu muốn nhấn mạnh rằng ngoài những trường Ivy này ra thì cũng còn rất là nhiều trường đại học tốt, và không nhất thiết phải là những trường Ivy như thế này thì mới gọi là đại học tốt. So the 8 Ivy Leagues, along with a lot of other universities in the US, are what's called a private university. And so other examples are MIT, Stanford, Caltech, Johns Hopkins, Tufts, the list goes on. Và tất cả những trường Ivy League này cùng với một số trường đại học khác của Mỹ như là MIT, Caltech, Stanford hoặc là Johns Hopkins thì đều là những trường đại học tư. There's also another type of research universities, which are public universities. Tất nhiên là ngoài những trường này ra thì có một loại trường đại học có khoa nghiên cứu nữa, đó là trường đại học công. These tend to be much bigger. So you might be familiar with the University of California, so the UC schools, as it says here. Most of them are very big. Like UCLA, I think, has 30,000 students, and I think the University of Arizona has like 100,000 students. Thường thì những trường đại học này sẽ có rất là đông học sinh hơn so với những trường đại học tư. Ví dụ như là những trường đại học của California thì có đến 100.000 và hàng chục ngàn học sinh ở đó. So I touched a little bit on the UC schools, so I'll talk a little bit more about them. So the UC schools, which are otherwise known as the University of California, are a system of 10 schools, all located in California. You might have heard of UC Berkeley, you might have heard of UCLA, UC San Diego. Và bây giờ chị Thu sẽ nói thêm về những trường đại học UC, hay còn gọi là những trường đại học của California. Đây là một hệ thống gần 10 trường đại học khác nhau đều nằm ở trong California. Và nổi tiếng nhất trong đó là những trường UC Berkeley, UCLA và UC San Diego. Other public universities include the University of Colorado, there are a couple. University of Texas, the most common being the University of Texas at Austin, the University of Massachusetts, they have a couple, they have one in Amherst, one in Boston. Và một số trường công nổi tiếng nữa đó là trường đại học UC của Colorado, trường đại học Massachusetts hoặc là trường đại học Texas. Alright, so moving on to the second type of university, these types are often overlooked, but many of them offer a very good education, and these are called liberal arts colleges. Tiếp theo vào lại trường đại học thứ hai của Mỹ. Đây là một số những cái trường mà nhiều người sẽ bỏ lơ, tuy nhiên chúng đều là những trường rất là tốt, và đó được gọi là trường đại học đại cương hoặc là trường đại học của những môn khai phóng liberal arts. So the main difference between research universities and liberal arts colleges
is that liberal arts colleges are almost always much smaller, so they can be anywhere between 1,000 students to about 4,000 students. You'll rarely find a liberal arts college with more than 4,000 students. Sự khác biệt lớn nhất giữa trường đại học mà có chuyên ngành nghiên cứu với lại trường đại học đại cương đó là cái kích cỡ của trường. Bởi vì thường thì những trường đại học đại cương thì chỉ có từ 1.000 đến 4.000 học sinh thôi và rất hiếm khi trên 4.000 học sinh. Some famous examples include Williams College, Amherst College, Middlebury, Bowdoin, and a set of 5 colleges called the Claremont Colleges, which are 5 different colleges all located in California within 1 mile of each other. You might have heard of Pomona or Claremont McKenna. Một số trường đại học nổi tiếng thuộc nhóm này bao gồm trường đại học Williams, Bowdoin, Amherst và một nhóm 5 trường đại học nằm ở California và khoảng cách giữa chúng khoảng 1 mile và chúng là rất là nổi tiếng. Alright, so just very quickly, the main differences between research universities and liberal arts colleges. So I've already mentioned the size, so liberal arts colleges are much smaller, and with a smaller student population, the student body will more likely be more tight-knit. Và sự khác biệt lớn nhất như chị Minh Thu đã nói giữa những trường đại học có chuyên ngành nghiên cứu và trường đại học đại cương đó là cái số lượng học sinh nó nhỏ hơn, và vì số lượng nhỏ hơn này nên là sự đoàn kết giữa các học sinh trong trường thường nó sẽ rất là lớn hơn. And this also means smaller classes. So at a lot of liberal arts schools, there will only be between 10 to 15 students per class, and that means more participation. That means more engagement with the professors. Và điều này cũng đồng thời có nghĩa rằng là ở những trường đại học đại cương thì số lượng học sinh trong mỗi lớp sẽ nhỏ hơn rất là nhiều, chỉ từ khoảng 10 đến 15 học sinh vào một lớp, và với số lượng nhỏ như thế thì mỗi học sinh sẽ có nhiều cơ hội hơn để mà tiếp cận với giáo viên và trao đổi và tham gia vào các bài học mà đây. And the other main difference, before we move on, between research universities and liberal arts colleges is their curriculum. So, liberal arts colleges like to emphasize a very broad education. Và một cái khác biệt lớn nữa giữa những cái trường đại học nghiên cứu và trường đại học đại cương đó là cái thời khóa biểu và những cái môn học của trong một năm học. Bởi vì ở trong những trường đại học đại cương thì cái nội dung học và chương trình học nó sẽ rất là rộng hơn so với trường đại học nghiên cứu. Alright, so once you determine what type of university you would like, and it's not necessary to be completely to one side or the other. I know I applied to both research universities and liberal arts colleges because I liked things about both. Và đầu tiên là bạn nên quyết định xem mình phù hợp hơn cho loại trường đại học nào. Tuy nhiên cũng rất là nhiều bạn chọn nộp đơn vào cả hai loại trường đại học và xem coi mình cuối cùng thì mình sẽ phù hợp hơn với cái